Nhà xưởng 1000 Aquadap cần làm mát. Chỉ cần 4 máy điều hòa công nghiệp tiết kiệm điện phu tay là có thể hạ nhiệt độ. Máy điều hòa của chúng tôi, công suất 8 HP, thiết kế 2 cửa gió, một máy phủ sóng 300 Aquadap cho phân xưởng 900 cúp. Trang bị máy nén xoắn ốc cấp công nghiệp. Làm mát thông qua quá trình trao đổi nhiệt giữa máy nén và môi chất lạnh, còn dàn ngoài trời tản nhiệt bằng phương pháp làm mát nước. Hiệu suất năng lượng cực cao, tiết kiệm điện hơn 30%, 50% so với điều hòa trung tâm. Công suất làm lạnh của nó cũng rất lớn, chỉ sau 10-20 phút nhiệt độ có thể hạ xuống dưới 30 C, mang lại môi trường làm việc thoải mái cho nhân viên. Vậy, việc bảo trì bảo dưỡng sau này cũng rất đơn giản, chỉ cần thường xuyên vệ sinh lưới lọc là không ảnh hưởng đến hoạt động bình thường. Do đó, các doanh nhân thân mến, nếu chưa biết cách xử lý nhà xưởng nóng bức, tôi khuyên quen chụp Thái Phong.